Làm giàu từ mô hình nuôi cá diêu hồng trong bể xi măng tại nhà. Bí quyết thành công. Giới thiệu về loài cá diêu hồng. Xin chào bà con, hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về mô hình nuôi cá diêu hồng trong bể xi măng tại nhà, một cách làm đơn giản, tiết kiệm mà lại mang lại hiệu quả kinh tế cao. Trước tiên, hãy cùng khám phá đôi nét về loài cá diêu hồng để hiểu rõ hơn vì sao nó được bà con ưa chuộng đến vậy. Cá diêu hồng, hay còn gọi là cá rô phi đỏ, tên khoa học là Oreotromis, là một loài cá nước ngọt thuộc họ cá rô phi, được tạo ra từ quá trình lai tạo giữa cá rô phi đen và rô phi đột biến bạch tạng. Loài cá này lần đầu được người Trung Quốc phát hiện và nuôi từ năm 1997, sau đó du nhập vào Việt Nam và trở nên phổ biến, đặc biệt ở vùng đồng bằng sông Cửu Long. Với màu sắc bắt mắt, thường là hồng đỏ hoặc vàng nhạt, cá diêu hồng không chỉ ngon mà còn có giá trị thẩm mỹ cao. Cá diêu hồng sống tốt trong môi trường nước ngọt và nước lợ, thích hợp với độ pH từ 6,2 đến 7,5 và có thể chịu được độ mặn nhẹ từ 5 đến 12 phần nghìn. Tuy nhiên, loài này khá nhạy với nước phèn, nên cần chú ý đến chất lượng nước khi nuôi. Điểm nổi bật của cá diêu hồng là khả năng thích nghi mạnh mẽ, sống được ở mọi tầng nước, ăn tạp, lớn nhanh và ít bệnh tật nếu được chăm sóc đúng cách. Thịt cá thơm, chắc, ít xương răm, dễ chế biến thành nhiều món ngon như chiên giòn, nấu canh chua hay kho tộ, nên rất được thị trường ưa chuộng. Giá bán hiện nay dao động từ 40.000 đến 60.000 đồng trên 1 kg, tùy thời điểm và khu vực, mang lại thu nhập ổn định cho bà con. Vậy tại sao nên chọn nuôi cá diêu hồng trong bể xi măng? Với những hộ gia đình không có ao hồ rộng, bể xi măng là giải pháp lý tưởng vì tiết kiệm diện tích, dễ quản lý, kiểm soát chất lượng nước và thu hoạch. Hãy cùng đến với phần tiếp theo để xem cách xây dựng mô hình này hiệu quả bà con nhé. Mô hình các bước nuôi cá diêu hồng trong bể xi măng hiệu quả nhất. Nuôi cá diêu hồng trong bể xi măng không quá phức tạp, nhưng để đạt hiệu quả cao, bà con cần thực hiện theo các bước cơ bản sau. Đây là mô hình được nhiều hộ gia đình áp dụng thành công, phù hợp với không gian nhỏ tại nhà. Bước 1. Chuẩn bị bể xi măng. Kích thước bể nên có diện tích từ 10 đến 20 m², sâu khoảng 1,2 đến 1,5 m, để cá có không gian bơi lội thoải mái. Hình dáng bể có thể là hình vuông hoặc chữ nhật, tùy theo diện tích sân nhà. Xây dựng, bể nên thiết kế dạng chìm dưới đất để giữ nhiệt độ ổn định, đáy bể hơi dốc về phía ống thoát nước để dễ vệ sinh. Tường bể cần láng mịn để tránh làm trầy xước cá. Xử lý bể mới. Với bể mới xây, ngâm bể bằng nước phèn chua, liều lượng 1 kg phèn chua trên 10 mét khối nước trong 7 ngày để loại bỏ mùi xi măng và chất độc hại. Sau đó xả nước, rửa sạch bằng nước thường, ngâm thêm 2 đến 3 ngày, rồi bón vôi bột 500 g trên 10 m² để ổn định độ pH. Xử lý bể cũ. Nếu dùng bể cũ, vét sạch bùn, cọ rửa kỹ, ngâm nước 2 đến 3 ngày, rồi bón vôi như bể mới. Bước 2. Chuẩn bị nguồn nước. Nguồn nước phải sạch, không nhiễm phèn, hóa chất hay chất thải. Độ pH lý tưởng từ 6,5 đến 7,5, nhiệt độ từ 25 đến 30 độ C. Trước khi thả cá, bơm nước vào bể khoảng 80% thể tích, để lắng 1 đến 2 ngày để ổn định môi trường. Bước 3. Chọn và thả giống. Chọn cá giống khỏe mạnh, kích cỡ đồng đều, 5 đến 7 cm trên một con, khoảng 50 đến 70 con trên 1 kg, bơi nhanh, không dị tật, màu sắc tươi sáng. Mật độ thả 3 đến 5 con mét vuông, tức 30 đến 50 con cho bể 10 mét vuông, để cá có không gian phát triển tốt. Thời điểm thả, nên thả vào sáng sớm hoặc chiều mát, tháng 5 đến tháng 6 là lý tưởng ở miền Bắc, miền Nam có thể thả quanh năm. Trước khi thả, ngâm túi cá trong bể 20 đến 30 phút để cá quen nhiệt độ, sau đó tắm cá bằng nước muối 2 đến 3% trong 5 đến 10 phút để khử trùng. Bước 4. Chăm sóc và quản lý. Thức ăn, cá diêu hồng ăn tạp, có thể dùng cám công nghiệp, đạm 20 đến 28%, rau xanh, bèo, rau muống, hoặc cá tạp xay nhỏ. Cho ăn 2 lần trên một ngày, sáng 7 giờ đến 8 giờ, chiều 4 giờ đến 5 giờ, lượng thức ăn bằng 3 đến 5% trọng lượng cá. Thay nước, thay 20 đến 30% nước sau 3 đến 5 ngày để giữ nước sạch, tránh đục hoặc ô nhiễm. Theo dõi, quan sát cá hàng ngày, nếu thấy cá bơi lờ đờ, bỏ ăn, cần kiểm tra nước và xử lý ngay. Bước 5. Thu hoạch. Sau 5 đến 6 tháng, cá đạt trọng lượng 400 đến 600 g trên một con là có thể thu hoạch. Trước khi thu, ngừng cho ăn 1 đến 2 ngày, dùng lưới kéo nhẹ nhàng để tránh làm cá bị thương. Mô hình này đơn giản, dễ thực hiện, phù hợp với bà con có không gian hạn chế. Bây giờ, chúng ta sẽ đi sâu vào quy trình kỹ thuật bà con nhé. Quy trình kỹ thuật chi tiết. Để nuôi cá diêu hồng trong bể xi măng thành công, bà con cần nắm vững quy trình kỹ thuật từ A đến Z. Dưới đây là các bước cụ thể, kèm số liệu rõ ràng. Thiết kế và xử lý bể xi măng.
Kích thước cụ thể với bể 10 m², dài 5 m, rộng 2 m, sâu 1,2 m, thể tích nước khoảng 12 m khối. Bể cần có ống thoát nước, đường kính 10 cm ở đáy để thay nước dễ dàng. Xử lý nước ban đầu, sau khi bón vôi, 500g trên 10 m², đo pH bằng giấy quỳ hoặc máy đo, giá khoảng 50.000 đến 200.000 đồng. Nếu pH dưới 6,5, bón thêm 200g vôi, để 1 đến 2 ngày rồi kiểm tra lại. Chọn giống và thả cá. Nguồn giống, mua ở các trại giống uy tín, giá cá giống khoảng 500 đến 700 đồng trên một con, tùy khu vực. Mật độ thả, với bể 10 m², thả 40 con, 4 con trên 1 m² là tối ưu. Nếu thả dày hơn, 5 con trên 1 m², cần đảm bảo oxy bằng máy sục khí, công suất 50W, giá 300.000 đến 500.000 đồng. Quy trình thả, sau khi tắm muối, thả từ từ từng ít cá vào bể, tránh thả cùng lúc gây sốc. Quản lý thức ăn. Thức ăn công nghiệp, dùng cám viên nổi, đạm 25%, giá khoảng 15.000 đến 20.000 đồng trên 1 kg. Với 40 con cá, trọng lượng ban đầu 10g trên một con, tuần đầu cho ăn 20g trên một ngày, chia 2 lần. Khi cá đạt 100g trên một con, tháng thứ 2, tăng lên 200g trên một ngày. Thức ăn tự nhiên, bổ sung rau xanh, 100g trên một ngày, hoặc cá tạp, 50g trên một ngày, để tiết kiệm chi phí. Kỹ thuật cho ăn, rải đều trên mặt nước, quan sát cá ăn trong 15 đến 20 phút. Nếu còn thừa, giảm lượng thức ăn lần sau. Quản lý chất lượng nước. Thay nước, cứ 3 ngày thay 3 đến 4 mét khối nước, 30% thể tích bể. Nếu nước đục, tăng lên 50%, 6 mét khối. Kiểm tra oxy, lắp máy sục khí nếu thấy cá nổi đầu, chạy 2 đến 3 giờ trên một ngày, chi phí điện khoảng 5.000 đồng trên một ngày. Xử lý phèn, nếu nước có dấu hiệu phèn, màu vàng, rắc 200g vôi bột trên 10 mét khối nước, để lắng 24 giờ rồi thay nước. Phòng bệnh, dấu hiệu bệnh, cá sẫm màu, bơi lờ đờ, mang xuất huyết là dấu hiệu bệnh nấm hoặc ký sinh trùng. Xử lý, dùng thuốc tím, KMNO4, 2g trên 10 mét khối nước, ngâm 24 giờ, hoặc trộn vitamin C, 10g trên 1 kg cám, vào thức ăn trong 5 ngày. Thu hoạch, với bể 10 m², 40 con cá sau 6 tháng đạt 20 kg, 500g trên một con, tỷ lệ sống 90 đến 95%, giá bán 50.000 đồng trên 1 kg, thu về 1 triệu đồng trên một vụ. Quy trình này đòi hỏi sự tỉ mỉ, nhưng nếu làm đúng, bà con sẽ thấy hiệu quả rõ rệt. Tiếp theo, mình sẽ chia sẻ bí quyết để thành công nhé. Bí quyết thành công. Để nuôi cá diêu hồng trong bể xi măng đạt năng suất cao, bà con cần ghi nhớ những bí quyết sau. 1. Chọn giống chất lượng, cá giống khỏe, đồng đều là yếu tố quyết định 40% thành công. Đừng ham rẻ mà mua cá yếu, dễ chết. 2. Giữ nước sạch, nước bẩn là nguyên nhân chính gây bệnh. Thay nước đều đặn, dùng vôi hoặc chế phẩm sinh học, 1 lít m trên 10 mét khối nước để xử lý định kỳ. 3. Cho ăn đúng cách, không đổ quá nhiều thức ăn cùng lúc, dễ gây ô nhiễm. Chia nhỏ 2 đến 3 lần trên một ngày, đảm bảo cá ăn hết trong 20 phút. 4. Theo dõi thường xuyên, dành 5 đến 10 phút mỗi ngày quan sát cá, kiểm tra nước. Phát hiện sớm vấn đề sẽ dễ xử lý hơn. 5. Kiểm soát mật độ, thả quá dày, trên 5 con 1 m², khiến cá chậm lớn, dễ thiếu oxy. Nếu muốn tăng số lượng, đầu tư máy sục khí. 6. Thời tiết, tránh thả cá vào mùa lạnh, dưới 20 độ C, cá sẽ chậm phát triển. Mùa hè cần che bóng bể để giảm nhiệt độ nước. Áp dụng những bí quyết này, bà con sẽ giảm rủi ro và tăng lợi nhuận đáng kể. Giờ hãy xem một số mô hình kinh tế hiệu quả nhé. Một số mô hình hiệu quả kinh tế, năng suất cao. Dưới đây là 3 mô hình nuôi cá diêu hồng trong bể xi măng đã được bà con áp dụng thành công, kèm số liệu cụ thể. Mô hình 1, bể loại nhỏ 10 m², hộ gia đình. Đầu tư, bể 1,5 triệu đồng, giống 40 con, 28.000 đồng, thức ăn 300.000 đồng trên một vụ, tổng 1,8 triệu đồng. Thu hoạch, 20 kg cá, 500g trên một con, giá 50.000 đồng trên 1 kg, thu 1 triệu đồng. Lợi nhuận, vụ đầu lỗ 800.000 đồng do chi phí xây bể, từ vụ thứ 2 lãi 700.000 đồng trên một vụ. Ưu điểm, phù hợp nhà nhỏ, dễ quản lý. Mô hình 2, bể cỡ trung 50 m², kinh doanh nhỏ. Đầu tư, bể 5 triệu đồng, giống 200 con, 140.000 đồng, thức ăn 1,5 triệu đồng, máy sục khí 500.000 đồng, tổng 7,1 triệu đồng. Thu hoạch, 100 kg cá, giá 50.000 đồng trên 1 kg, thu 5 triệu đồng. Lợi nhuận, vụ đầu lỗ 2,1 triệu do đầu tư xây bể, từ vụ thứ 2 lãi 3,5 triệu đồng trên một vụ. Ưu điểm, năng suất cao, phù hợp hộ có sân rộng. Mô hình 3, kết hợp rau thủy canh, 50 m².
Đầu tư, bể 5 triệu đồng, giống 200 con, 140.000 đồng, thức ăn 1,5 triệu đồng, hệ thống thủy canh 2 triệu đồng, tổng 8,6 triệu đồng. Thu hoạch, 100 kg cá, 5 triệu đồng, cộng 50 kg rau, 1 triệu đồng, tổng thu 6 triệu đồng. Lợi nhuận, vụ đầu lỗ 2,6 triệu đồng do đầu tư xây bể, từ vụ thứ hai lãi 4,5 triệu đồng trên một vụ. Ưu điểm, tận dụng nước thải nuôi cá để trồng rau, tăng thu nhập. Những mô hình này cho thấy nuôi cá diêu hồng trong bể xi măng không chỉ khả thi mà còn mang lại lợi nhuận ổn định sau vụ đầu tiên. Bà con có thể chọn mô hình phù hợp với điều kiện gia đình mình nhé. Nuôi cá diêu hồng trong bể xi măng tại nhà là một giải pháp tuyệt vời cho bà con muốn phát triển kinh tế mà không cần diện tích lớn. Từ việc chọn giống, chuẩn bị bể, quản lý nước, đến thu hoạch, mỗi bước đều cần sự chăm chút, nhưng đổi lại là năng suất cao và thu nhập ổn định. Hy vọng với bài viết này, bà con sẽ tự tin bắt tay vào thực hiện. Nếu thấy hữu ích, đừng quên chia sẻ và theo dõi kênh để biết thêm nhiều kỹ thuật nuôi trồng khác nhé. Chúc bà con thành công và có vụ mùa năng suất cao. Nếu thấy hay, bà con đừng quên like, share và đăng ký ủng hộ kênh Bạn của Nhà Nông để nhận thêm nhiều chia sẻ kinh nghiệm bí quyết hay cùng làm giàu và phát triển bền vững từ nghề nông. Cảm ơn bà con đã theo dõi, hẹn gặp lại trong video tiếp theo.